Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Roaka. Hôm nay mình sẽ unbox sản phẩm bàn phím IKBC Table E401. Đây là vỏ ngoài của sản phẩm được đóng gói khá là đẹp mắt. Lớp giấy hơi mỏng một chút. Bên trong thì chúng ta sẽ có cái gì nào? Sẽ có một bàn phím, một tài liệu hướng dẫn, một key puller, dây cáp Type-C và 7 cái phím ở hàng R1. Đây là quyển hướng dẫn sử dụng. Đây là bàn phím của chúng ta. Và trong đây là có cọng cáp và hàng phím thay thế. Đây là cọng cáp Type-C, 7 phím thay thế và một key puller. Phím này thì nó cong lên chứ nó không võng xuống. Mình sẽ so sánh với cả cái keycap ở trên đây. Một cái là võng, còn một cái keycap thay thế này là nó sẽ cong lên. Nó cong lên. Key puller thì tương tự như key puller của chiếc CD87. Trong này là cáp Type-C. Bây giờ mình sẽ cái cáp thì không nhất thiết là phải dùng cáp của nhà sản xuất. Đây là một cái cáp sạc điện thoại Type-C, cắm vào thì vẫn nhận bình thường. Hiện tại là mình đang cài đặt mật khẩu cho bàn phím, cho nên là khi cắm dây cáp vào nó sẽ sáng cái dãy đèn để mình nhập mật khẩu. Trong trường hợp mình nhập sai thì đèn sẽ nháy lên. Ví dụ như là mình nhập sai và sau khi enter xong này thì đèn sẽ nháy báo hiệu là mình đã nhập mật khẩu sai. Còn trong trường hợp mà nhập mật khẩu đúng thì bàn phím sẽ mở ra. Đây là khi nhập đúng thì bàn phím sẽ mở ra. Trong này hướng dẫn khá là đầy đủ. Đây là cái phím để bật tắt cái bàn phím. Đây, tắt đi không sáng đèn nữa. Khi mà tắt đi bật lại thì sẽ phải nhập mật khẩu. Phím thứ hai, phím này là phím để cài đặt mật khẩu. Phím tiếp theo là để reset mật khẩu hoặc là update mật khẩu. Phím này là để khóa cái phím chức năng F function. Cái này là khóa phím Windows. Cái này để tráo đổi cái chức năng của phím function và phím Windows. Cái này nút này thì sẽ reset lại tất cả các cái cài đặt về mặc định. Đây là cái phím chức năng để tăng giảm âm lượng. Cái phím này thì không có khớp, xoay nó sẽ rất là trơn tru và mình sẽ không biết là đã xoay được bao nhiêu. Khi mà ấn xuống thì nó sẽ tắt tiếng và ấn xuống một lần nữa thì nó sẽ lại bật tiếng lên. Xoay để tăng giảm âm lượng.
Bàn phím này thì chỉ có một led đơn sắc là màu led trắng chứ không phải có led RGB, và có 7 chế độ màu khác nhau. Chúng ta có phím function ở đây, function, và sau đó dùng hàng phím F từ F1 cho đến F8 để sử dụng các chức năng khác nhau. Ví dụ như là function F1 thì sẽ tắt đèn led đi, function F1 thì sẽ bật lại, function và F2 thì sẽ để thay đổi các chế độ led khác nhau, nó sẽ sáng và tắt đi này. Đây, tiếp theo là một chế độ led khác này, khi chúng ta gõ vào thì sẽ sáng này, từng ký tự một này. Chế độ led tiếp theo chạy sáng từ trái sang phải. Chế độ led tiếp theo là từ trên xuống dưới. Chế độ led tiếp theo là khi ta gõ một cái thì nó sẽ sáng sang hai bên. Chế độ led tiếp theo là nó sẽ chạy, nó sẽ đầy hết từ dưới lên trên và nó sẽ lại clear lại từ đầu. Đấy là function F1, function F2. Tiếp theo function F3. Function F3 là để để giảm độ sáng, function F4 là để tăng độ sáng, function F5 để thay đổi lại chế độ đèn trước đó. Function F6 thì sẽ đổi hướng của cái đèn nền. Function F7 là tăng cái hiệu ứng nháy, giảm hiệu ứng nháy, discrete, giảm hiệu ứng nháy. Ví dụ như là khi mà nó chạy led ấy, thì nó sẽ chạy chậm hơn. Còn function F8 thì sẽ tăng cái tốc độ chạy cái hiệu ứng. Ví dụ như là đây, khi mà mình gõ một cái thì nó chạy led sang hai bên khá là chậm. Đây, gõ một cái nó chạy led sang hai bên khá là chậm. Để tăng tốc độ lên thì mình sẽ nhấn function và F8. Function và F8. Đấy, tốc độ chạy đã nhanh hơn rồi. Function F7 thì nó sẽ chậm đi. Chạy led rất là chậm. Còn function F9, F10, F11, F12 là để điều chỉnh cái chức năng media. Đâu nhỉ? Tìm trong bảng hướng dẫn xem nào. Function F9 để tạm dừng hoặc chơi nhạc, F10 là để tua ngược, F11 tiến lên, và F12 là để bật cái ứng dụng calculator, ứng dụng máy tính ở trên Windows. Chúng ta có cái nút để cài password ở đây. Cái tờ hướng dẫn sử dụng này thì nó có hai mặt. Một mặt là cho cái bản E412 là bản full size, có cả hàng phím số. Còn mặt bên trái là dành cho cái bản TKL 401 là TKL. Bàn phím thì được làm từ nhựa, cảm giác khá là chắc chắn, nhưng mà so với chiếc CD87 này thì cảm giác nó không chắc chắn bằng. Cái này như cục gạch luôn, cực kỳ chắc chắn. Ở phía dưới thì có một cái chẳng biết gọi là cái gì, cái đế hoặc là cái chiếu nghỉ để khi mà sử dụng sẽ không bị mỏi cổ tay. Ở phía đằng sau thì có một cái họa tiết giống như nhịp tim. Đây là hình logo cây bút. Cái họa tiết như nhịp tim này thì thực ra là có một công thức toán học để vẽ nó ra, và đây là cái công thức toán học để vẽ ra cái nhịp tim đấy. Đây, Y bằng căn bậc 2 của một cái gì đó. Đây là biểu đồ tần số của cái này. Logo thì đã sử dụng logo IKBC bản mới. Ở đây thì chúng ta có cái chân trống để mà thay đổi độ dốc của bàn phím, gồm có hai nấc thấp và nấc cao hơn.
Ở phía dưới thì nguyên một dải 3 tấm pad để chống trượt dài luôn. Ở phía trên thì có tấm pad bên phải, pad bên trái để chống trơn trượt. Đây là khe cắm tai C. Khe cắm tai C này thì không có đường đi dây hai bên, còn bản CD87 kia thì có đường để đi dây sang phía hai bên. Cảm giác nó hơi au bẹt một tí, nó không được chắc lắm. Nếu mà nhà sản xuất mà tăng khối lượng hoặc là làm cho nó dày dặn một tí thì sẽ có cảm giác sử dụng tốt hơn. Đây. Bóp nó hơi, cảm giác nó không đặc lắm, nó hơi cảm giác hơi rỗng rỗng. Và cái keycap sử dụng trên này thì là một cái bản keycap với cái giao diện mới, không phải là OEM hay là không phải SA, mà bề mặt phím thì được thiết kế lại để có diện tích lớn hơn khoảng 40% theo thông tin của sản xuất. Keycap thì được làm từ nhựa ABS và nó khá là gọi là bám tay ấy. Nó trơn và khá bám tay chứ nó không sần. Keycap bề mặt rất là trơn nhưng mà rất là bám tay, cảm giác sờ vào như kiểu nó hơi dính dính vào tay luôn ấy. Dính chứ không phải là dính kiểu dính chất nhờn đâu nhé, mà dính kiểu là bởi vì nó có tiếp xúc với tay người dùng ấy. Về cảm giác gõ thì đây là bản Brown, còn đây là bản Blue Switch. Mình sẽ cắm và gõ thử xem tiếng kêu của nó như nào. Đánh giá thì cái cảm nhận gõ của cái chiếc bàn phím này khá là ngon so với những chiếc bàn phím cơ khác mà cùng sử dụng Brown Switch. Bây giờ mình sẽ thử gõ để xem tiếng kêu nó như thế nào. Cảm giác khi mà gõ phím chạm đáy rất là chắc chắn. Tất nhiên là tiếng kêu thì nó sẽ không hay được bằng bản Blue, bởi bản Blue thì nghe sẽ thích hơn. Hết rồi bài trên tay và review cái bàn phím IKBC E401 đây là kết thúc. Nếu các bạn có bất cứ câu hỏi nào thì có thể viết xuống dưới phần bình luận và mình sẽ trả lời trong khả năng có thể. Hôm nay đi mua bàn phím khá là nhọ bởi vì là khi mà đi về gần đến nhà thì bị mưa và ướt mất cái hóa đơn. Xong rồi sau đấy thì lên trang web của nhà bán hàng thì họ kêu là không bảo hành trong trường hợp mà hóa đơn bị rách nát. Thế mới nhọ nhé. Hy vọng là bàn phím này không có vấn đề gì trong quá trình sử dụng. Bàn phím được bảo hành 2 năm, nhưng mà mình nghĩ chắc chẳng có vấn đề gì đâu. Hôm nay ở cửa hàng ngồi gõ thử với cả mấy cái Leopold với cả một số bàn phím khác thì thấy cảm giác gõ của cái bàn phím này có vẻ ngon hơn của mấy bàn phím khác, mặc dù nó về ngoại hình thì nó hơi bị quá khổ, khá là to. So với chiếc CD87 thì xem nào, dài phải hơn gấp rưỡi. Đây, dài hơn gấp rưỡi và rộng, chiều rộng thì rộng hơn khoảng 2-3 phân. Hôm nay ở cửa hàng thì có gõ thử cả cái chiếc IKBC Tai Master
X410 là bản full size của sử dụng cái profile là low profile cherry suite thì gõ không thích lắm, cho nên quyết định lấy con này dùng ở văn phòng và sử dụng bản brown suite cho nó đỡ ồn. Bài review xin phép được kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Mình là GoAK. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.